Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn, có những tin chính sau. Hoa hậu Hơ Hen Nie cùng chồng là nhiếp ảnh gia Nguyễn Tuấn Khôi vừa có chuyến công tác kết hợp du lịch đầy ý nghĩa tại Đài Loan. Dù từng nhiều lần qua cảnh tại đây trong các chuyến đi nước ngoài, nhưng đây là lần đầu tiên nàng hậu có dịp khám phá đất nước nổi tiếng với trà sữa và những nét văn hóa độc đáo. Đặc biệt, trong lần trở lại này, Hơ Hen Nie đang mang thai con đầu lòng, nên cô và chồng lựa chọn bay hạng thương gia để đảm bảo được chăm sóc chu đáo suốt hành trình. Hai vợ chồng dành thời gian tham quan phố cổ thập phần địa danh nổi tiếng cách Đài Bắc khoảng 32 km. Nơi đây từng là bối cảnh trong bộ phim Đình Đám, Cô gái năm ấy chúng ta cùng theo đuổi, khiến du khách gợi nhớ hình ảnh lãng mạn của Kha Cảnh Đằng và Thẩm Giai Nghi cùng nhau thả đèn trời. Với kiến trúc cổ kính, những con hẻm nhỏ rêu phong, thập phần mang đậm vẻ đẹp hoài cổ, thu hút không chỉ du khách quốc tế mà còn là điểm đến yêu thích của nhiều sao Việt như Mizu, Diễm My 9X, Minh Hằng, Chi Pu. Phố cổ thập phần nằm trên tuyến đường sắt Pingxi, từng là trung tâm khai thác than lớn nhất Đài Bắc. Sau khi ngành công nghiệp này suy tàn vào những năm 1970, khu vực chuyển mình trở thành điểm đến du lịch nổi bật với hoạt động thả đèn trời biểu tượng. Du khách đến đây thường viết ước nguyện lên đèn lồng đầy màu sắc và thả bay lên trời như một lời cầu chúc may mắn. Tuy nhiên, vì tuyến đường sắt vẫn được sử dụng không thường xuyên, khách tham quan được khuyến cáo cẩn trọng khi chụp hình, di chuyển trên đường ray. Trong suốt hành trình, Hơ Hen Nie và chồng có nhiều khoảnh khắc hài hước, dễ thương. Tuấn Khôi không ngần ngại kiễng chân khi tạo dáng chụp ảnh để cao hơn vợ và đồng thời là người đứng sau ống kính hỗ trợ ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất cho Hơ Hen. Kể từ khi công bố tin vui mang thai hôm 30 tháng 5, nàng hậu vẫn tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật, luôn có chồng đồng hành và chăm sóc tận tình, kể cả ở nhà lẫn trong những chuyến đi xa. Tập Livestick 1 của chương trình Em Sinh Say Hi mang đến một đêm nhạc đa sắc màu, với 6 tiết mục được dàn dựng công phu, trải dài từ pop, ballad đến điện tử hiện đại và dân gian đương đại. Các đội thi không chỉ thể hiện khả năng biểu diễn mà còn phô diễn sự sáng tạo qua từng concept độc đáo. Trong đó, MC Trấn Thành đã không kìm được cảm xúc, bật khóc sau màn trình diễn sâu lắng của đội Tấm Khiên. Mở màn chương trình là ca khúc Em Sinh Em Bling của đội vô cực pháo Northside, Yuki-san, Phương Ly, Hoàng Duyên, Chi Sê. Bài hát mang phong cách pop retro dễ thương, nhưng không tạo được dấu ấn nổi bật. Tiếp theo, đội Mặt Trăng Ôm Mặt Trời của Châu Bùi gây bất ngờ với tiết mục Jun được quay theo kỹ thuật on-shot, kết hợp phần piano solo và vũ đạo mạnh mẽ. Phần rap của Châu Bùi còn chèn thêm tiếng Thái độc đáo, giúp tiết mục được đánh giá cao về dàn dựng và trình diễn, đậm chất K-pop. Đội Đôi Mắt với ca khúc Easier ghi điểm nhờ bố cục chặt chẽ, giai điệu dễ nghe và phần thể hiện đồng đều của các thành viên như Mai Canh, Ngô Lan Hương và Mộ Y. Trong khi đó, đội Đôi Cánh chọn phong cách Afropop kết hợp dân gian với bài Đồng Dao Xinh Gái. Tuy nhiên, việc yếu tố dân gian chiếm ưu thế khiến tiết mục thiếu điểm nhấn cao trào, dù Orin và Vũ Thảo My được khen là điểm sáng. Nổi bật nhất về điểm số là tiết mục cầm kỳ thi họa của đội Kim Cương, Bích Phương, Tiên Tiên, Bảo Anh, Phương Mỹ Chi, Le Moon với 114 phiếu. Ca khúc đậm chất dân ca Bắc Bộ, được làm mới bằng phối khí điện tử. Giọng hát của Le Moon được đánh giá đặc biệt phù hợp với màu sắc âm nhạc dân gian. Cuối cùng, tiết mục từng của đội Tấm Khiên Lily, Hansara, Lưu Grace, Lâm Bảo Ngọc, DANMY tuy không tạo nhiệt bàn luận nhưng lại khiến Trấn Thành bật khóc. Sân khấu lấy tông xanh trắng làm chủ đạo, các ca sĩ kể câu chuyện bằng giọng hát và cảm xúc chân thành. Trấn Thành xúc động chia sẻ, lâu lắm rồi tôi mới nghe một bài ballad chất lượng như vậy. Nỗi buồn trong bài hát không bi lụy, mà thể hiện sự mạnh mẽ, bản lĩnh đúng tinh thần người phụ nữ hiện đại.